Đơn hồi để họ không có cái công. Được chưa? Mấy? 47 47 48 49 50 10 9 8 7 6 5 rồi. Đếm luôn một giây. Bắn rồi. Không, bắn rồi. Chưa. Bắn đâu? Băng đèo. Chết. Băng đèo. Đồng hồ này sai à cô? Sai rồi, sai. Bắn đâu? Tao tao hiểu sai sai ấy. Happy New Year. Đẹp quá à. Đủ màu sắc hết trơn ta. Ôi cái gì chứ có quay nào không? Nó biết rằng quay hết. Quay. Đánh lóc rồi. Nó nổ không nhỏ quê nổ nghe sướng hơn. Wow. Tôi thấy vẫn bình thường, có cái kia rơi xuống thì nó nổ ấy. Ngoài cao á. Con thấy có học của pháo bông là gì vậy? hình như là H3B4 hay gì á. Wow. Nhưng mà bánh này tôi có thấy thiếu cái gì. Tại vì đây là Tết Dương mà, nên là Tết âm cơ, âm mới đầu tư nhiều. Làm đéo đi coi được. Tao đâm ở nhà, tao đâm lịch ở nhà rồi. Tết âm nên là tao cũng lên phố coi hết. Wow. Ôi. Ra từ tìm hả? Cái dưới hết à? Dạ. Lên phố chỗ tao người ta bắn ở quảng trường. Tao đợi sáng nha, tao đợi anh rồi mày. Nó mới Gì vậy?
Amazing. Wow. 5 phút rồi đấy. 5 phút năm. Mới được 5 phút thôi. Cái hay còn ở ngoài sau đúng không? 35 phút. Wow. Wow, cho đẹp quá chứ. Tầm 3. Đây bắn bao nhiêu phút rồi? 20 phút. Cả tay tôi không dám gung luôn á không? Gung là sẽ không có một chiếc video nào mà hay cả. Mày cầm máy quen rồi thì mày sẽ biết là mày rung nó một tí cũng không sao. Tôi chạy đến sắp quay. Ta sợ quay rồi nữa, không không được nữa mà. Máy ta vẫn không đi. Không ngon ít, chỉ có nổ không thôi. Wow, cái này mới hoành tráng nè. Wow, Ôi, kìa. ở trên kìa. Trái tim của đâu? Đâu? Kia cái Tao chả nhìn thấy cái hình trái tim. nó ở bên này này, rồi nếu mày xem nhá. Có cái ngôi sao. Màu đỏ. Yeah, yeah, yeah. Đấy ngôi sao. Ngôi sao rồi. Nó là hay là nó chỉ cần sắp xếp ở trong ngoài mà khi mà mày bắn đi Đúng thì rồi. nó chỉ cần nổ thôi. Nó chỉ cần nổ là nó sẽ Nó sẽ hình như ở trong đúng rồi, cái ở trong mình ship ra. cái đỏ. Nghĩa là nó sắp sẵn ở trong ngoài, khi mà nó bắn ra thì nó sẽ đi như thế theo một đường luôn. Không có một cái quả nào to hơn. Nó ông muốn nổ to đó.